Tướng thế lập châu, tướng quân ngoại ứng, Bạch Hổ Thôi Sơn, Bạch Hổ Thừa Sơn, Bạch Hạc Trung Thiên, Bạch Long Đoạt Vân, Bạch Hạc Trầm Thủy, Bạch Hổ Nhi Sơn, Bạch Hạc Trung Thiên, Bạch Long Xuyên Vân, Bạch Hạc Đỗ Thủy, Bạch Hổ Bạc Sơn, Bạch Long Phú Châu, Bạch Long Trân Châu, Bạch Long Hồi Thân, Bạch Mã Kiền Kề, Bạch Long Nghịch Thân, Bạch Mã Câu Đài, Bạch Hổ Thịnh Sơn, Bạch Hổ Du Nhập Hủ, Thanh Long Gác Động, Thanh Long Hạ Động, Thanh Hổ Tả Phương, Thanh Hổ Hổ Phương, Thanh Mã Tầm Giang, Thanh Mã Ẩn Phong, Thanh Mã Tầm Địa, Thanh Mã Ẩn Tôn Phương, Thanh Long Lượng Phúc, Thanh Long Ứng Mộc, Thanh Xà Bài Vĩ, Thanh Hổ Tẩy Diệt, Thanh Long Loan Phúc, Thanh Long Ứng Cưng Cung, Thanh Xà Phản Vĩ, Thanh Hổ Song Hành, Thanh Xà Tại Vệ Địa, Thanh Xà Tọa Địa, Lửa Hơn cái gì nha, Xích Hổ Bạc Công, Xích Hổ Ám Minh, Xích Hổ Xung Thiên, Xích Hổ Chi Phong, Xích Hổ Ám Minh, Xích Hổ Tung Thiên, Xích Hổ Thánh Chảo, Hồng Hạc Liễm Xí, Hỏa Xà Phản Vĩ, Hồng Hạc Bạc Phong, Hồng Mã Hồi Thư, Xích Long Thanh Thiên, Hồng Mã Tư Nguyên, Hồi Đầu Bách